Em 1010 Chicago rất là vui và cũng rất hân hạnh được tái ngộ đến tất cả quý vị trong chương trình Law, tức là luật và đời sống. Và đặc biệt ngày hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu đến tất cả quý vị hai luật sư phải nói là chuyên ngành, expert, đó là luật sư Mike cũng như là luật sư Brian. Trước khi mà chúng tôi vào chương trình ngày hôm nay đó thì mời tất cả quý vị cùng theo dõi phần bản đàm của hai luật sư from Acres Law Firm và THêM Law. Hello Mike and Brian. How are you doing today? I'm well. How are you doing? Okay, good. Thanks. Doing well, thanks. How are you? Good. All right, thanks. Please shortly introduce to your new customer and your new audience. Sure. I'm Brian Dunn. I work for THêM Law. We do real estate and estate planning law, and I'm here to talk about estate planning today. And I'm Mike Agris. I'm the managing partner of Agris Law Firm, and we work with Bree Dunn on estate planning and real estate, as well as other areas of law. Yes, I believe everybody should know Mike right now, right? You famous now, right? The regular. Vâng, thưa tất cả quý vị, hôm nay có hai luật sư Mike và Brian. Thì cái chủ đề ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về cái quan trọng nhất là cái will là cái gì? Will tức là cái di chúc, và cái trust là cái gì? Tức là thừa kế. Và thứ ba đó là power attorney. Power attorney là mình ủy quyền cho một cái luật sư nào hay là một người nào để người ta có thể sau khi mình chết hay là khi mà mình bị tàn tật mà mình không có làm việc được thì có cái người ta thay thế mình để quyết định những cái chuyện đó. Và khi nói về cái vấn đề cái will đó thì thường đó là trong cái cộng đồng của người Á Châu và đặc biệt Việt Nam thì mình không biết, nobody know what is a will is, right? Mình không biết cái will là cái gì. Thì cái will hôm nay đó mình giải thích cho tất cả quý vị biết là đó là cái di chúc của mình muốn mình có tài sản, mình muốn để lên những cái tài sản của mình cho con cháu mình phải sao thì mình phải ở bên xứ Mỹ phải có cái will, nó rất là quan trọng, very important. Nhưng mà cái will nó cũng chưa có quan trọng bằng cái trust. Cái trust là cái gì? Cái trust là cái giấy thừa kế. Sau khi mà mình làm cái will xong đó, mình có cái giấy thừa kế tức là cái trust đó, thì không có bất cứ một cái người nào là thay đổi được cái gì cả. Nhưng cái will mình có thể thay đổi được. Hôm nay mình cho người này thì ngày mai mình có thể mình cho người khác. Còn cái trust là sau khi mà mình chết rồi là cứ theo cái đó để người ta làm việc. But yes, I try to explain because trust, will, trust, and power attorney is very new, and a lot of people they don't know what it is. Yes. And they don't understand because culturally we don't have that. Sure. Okay, unless of course some people they have a property like my family. I never see the will. And I don't know what the hell is a trust mean. Sure. Right. First of all, I thought trust is saying, you trust somebody, so you transfer the property to you, but actually it's not like that, something like that. And power attorney I never heard in my life. Sure. That's why I try to explain and get people get used and they understand, will, trust, because that's very interesting, right? Yes. Of course, everybody working, so you should have some properties, all right? So this first question today is, can you remind us estate plan is? Yes. And why should someone have an estate plan? What it is? Yes. Yeah, let's start with what it is. Right. Okay, and then we'll go from there. So an estate plan is a legal mechanism that gives an individual the ability to give direction to their assets. And what I mean by this is their assets are their property, their possessions, their accounts. And the way that they would do this is they would give them direction to whom they want, when they want, in the increments or the amount that they want, typically after death. Okay, that's part one. Yes, okay. Usually, lawyer Mike, he will, ask the question, but today, I pulled the first question. I'm sorry. No, that's all right. You asked the most important question of the day. Oh, yes. Thank you, Mike. Okay, cái câu hỏi đầu tiên là mình có thể cái vấn đề mà remind mà gọi là cái estate planning nó là cái gì? Thì cái estate planning đó là nó là một cái legal mechanism tiếng Việt mình dịch đơn giản đó là một cái hệ thống luật để cho một cái người mà khi mà mình có cái tài sản đó mình muốn là cho một cái người nào hay là mình muốn nhượng bộ cho một cái người nào thì mình cần có cái giấy tờ, cái documentation từ cái law office hay là cái attorney documentation thì mình phải nhờ của luật sư để người ta làm cho mình một cái di chúc. Rồi thì trong một cái
tài sản của một người nào đó mình phải cần có 3 thứ. Thứ nhất là cái người ta lập ra cái di chúc đó thì phần đông là mình phải cần có luật sư, là attorney at law, người ta sẽ làm cho mình, giúp mình làm cái di chúc đó. Thì cái di chúc đó là trong cái di chúc nó viết rất là rõ ràng là mình, thí dụ như mình có 100 cái căn nhà thì mình muốn nhường cho người nào, mình muốn cho người nào thì nó phải có cái giấy tờ là sau khi mà mình chết, after death. Thì khi mà mình chết rồi mình không có nói được thì tất cả những cái văn bản, cái giấy tờ là mình phải có luật sư để làm cho cái trường đó. Yes, thank you. The next one. The second part of an estate plan that sometimes gets overlooked are the legal documents that allow an individual to assign someone the ability to make decisions on their behalf, both in financial situations and in medical situations, if they become incapacitated. We typically refer to those documents as a power of attorney document. Okay. Vâng, cái phần thứ hai đó là rất hay, là quý vị vừa nghe đó là cô luật sư Bree vừa nói vấn đề mà attorney power. Thì attorney power là cái gì? Tức là mình assign, mình cho một cái người nào đó, người ta có, mình ủy quyền cho cái người đó. Và cái người đó khi mà mình chết hay là mình có thể bị bệnh, bất cứ cái bệnh nào mình không nói được, hay mình không đứng không đi được, mình nằm một chỗ, thì mình sẽ có cái người mà đại diện cho mình, đó nó gọi là ủy quyền. Ví dụ mình có 3 đứa con thì mình sẽ ủy quyền cho đứa con lớn nhất. Thì trong cái estate planning đó là mình phải có cái đó. Thì cái người mà gọi là attorney power, cái người đó toàn quyền quyết định khi mà mình chết, hoặc là mình disability, mình không nói được, mình không làm được cái chuyện gì, thì cái người đó người ta biết ở trong cái planning đó, cái estate planning đó, thì cái hồ sơ đó nó gọi là legal documentation. Ở bên này nếu mà mình làm cái chuyện gì mà mình viết tay mà mình không có gọi là cái attorney power hay là bất cứ văn phòng luật sư hay là gì đó, thì cái đó nó không gọi là, nó gọi là illegal. Cho nên cái verbally and mình phải cái verbal nó không có count, mà cái vấn đề nó quan trọng nhất là cái legal document, chứ còn cái verbally won't count, tức là nó không có tính. Cho nên mình cần phải có cái estate planning để mình biết mình làm những cái chuyện đó. Yes, please. And why these are important is because if you have an estate plan, you get to put your wishes, what you want to happen, both to your estate, again, that's your property, your things, your accounts, as well as your being, if something should happen to you during life. Right. If you don't have one, unfortunately, then what will happen is they're going to use Illinois state law to give direction to those things. And sometimes what you want doesn't always align with what the state law is. Right. So you want to take the power to do what you want as opposed to leaving it to state law. Right. Yes, thank you. Vâng, cái vấn đề mà nó rất quan trọng trong vấn đề, very important, là mình phải hiểu cái estate planning đó là sao nó có lợi cho mình. Là tại vì ở tại Illinois state hoặc là bất cứ một cái tiểu bang nào, California, bất cứ một cái state nào nó đều khác nhau. Thì mình không biết là cái luật của cái tiểu bang đó nó như thế nào nếu mà mình chết, và đặc biệt là mình có tài sản. Cho nên mình phải có cái attorney, power attorney. Thì cái người đó là cái người mà phải nói là legal đó. Thì trên cái estate planning của mình đó là legal document, cái hồ sơ nó chính thức mình giao cho người nào thì người ta có thể quyết định cái tài sản của mình làm cái gì và chia cho ai nó như thế nào. Cho nên quan trọng nhất là quý vị cần phải có cái wish của mình muốn cho người nào thì mình phải có cái hồ sơ nó gọi là legal document. Nếu mình không có cái đó thì coi như là tài sản đó nó thuộc về chính phủ. Đặc biệt là tại cái tiểu bang Illinois này nó có rất là nhiều luật lệ mà mình không có hiểu được. Nói tóm lại là cái will, cái trust và cái power attorney là mình cần phải có, thì cái estate plan là nó giúp cho mình để mình làm những cái chuyện đó. Yes, thank you so much. Could I add 2 points to that? So just the importance of this really is making sure that you have your wishes observed. So from a medical standpoint, if you perhaps you know exactly what you want to happen in a medical situation, whether you want your life to carry on through machines or you don't. Yes. Those are a part of that power of Okay. attorney. Okay. And so if you have specific wishes, you would want to use that power of attorney to make sure that those are honored. Otherwise, again, it goes back to what the state law holds for those situations. Okay. Wow, that's very important, right? Yeah. Yes, because that's your personal life, right? So Exactly. you need a power attorney to help you to decide what's going on. Yes, exactly. Okay. Cô luật sư Brian vừa nói ra một cái điểm rất là quan trọng, đó là cái power attorney
mình cần phải có đó là tại vì cái đó là cái wish của mình. Tại vì ở tại tiểu bang Illinois State này nó có nhiều cái luật lệ mà mình không có thể biết được. Nếu mình không có cái power attorney mà nếu mà sau khi mình chết đó, hay là mình chưa chết, mình nằm ở trong nhà thương trong cái gọi là critical condition đó, là một cái trường hợp rất là khẩn cấp quan trọng mà mình không có cái người đại diện cho mình đó, power attorney đó, thì thí dụ mình muốn mình sống bằng machine, tức là có thể là nó cho nước biển vô hay là nó cho cái oxygen vô để cho mình thở, mà nếu mà mình wish mà mình không trong cái trường hợp mà gọi là critical, mình không muốn sống nữa, mình cứ để cho mình chết, thì cái người chỉ có người power attorney mới có toàn quyền quyết định cái chuyện đó. Mà nếu mình không có thì nó sẽ theo cái state law, thì có thể cái người đó mình thấy người ta đau khổ quá, hay là cha mẹ mình đau khổ quá mà mình không muốn cho người chết, hay là mình muốn cho người ta sống, mình không có quyền mà làm gì cả, tại vì theo cái state law là mình không được quyền làm. Cho nên mình cần có cái power attorney để mình toàn quyền quyết định những cái chuyện đó. Vâng, yeah, yes, thank you so much. Okay, and Yes. please, Mike. Sure. And so the next question I wanted to ask you, and I think this is most appropriate, especially when you're dealing with a state law, and there's documents, there's companies online where people think, I can do this myself. Yes. I'm going to go search how to create a will, how to create a trust. There's LegalZoom. There's all these other companies where people might think, you know what, I can do this myself and maybe save some money. So what would you tell the viewers who are contemplating just doing it on their own as opposed to hiring you or Melissa at Tannehill Law to handle their estate documents? Yeah, I don't advise that. I mean, that's the short answer. Like, don't do that. Okay. This is not a DIY project? This is not a, do not do this on your own. And I can explain why if you want me to. Sure. Okay. Those documents online are often generic. They're Yes. broad. Yes. They're not fact specific. They're not state specific. Okay. So, you spend your life building your legacy. So Yes. you can almost interchange your estate with your legacy. This is what you're building and probably hope to give either to others or other entities, but you spend your life building it. You want to make sure that it is going where you think it's going, Yes. when you think it's going there. And a lot of these documents online do not allow for that. They're very broad. They do not account for very specific situations. Oftentimes they don't have the effective language to do Right. what you want to do. So you don't want to leave your legacy to chance. Okay, all right. Thank you. Vâng, luật sư Mai vừa đưa ra một câu hỏi phải nói rất là thú vị, là tại vì ở tại cái tiểu bang đặc biệt là Illinois State và cái tiểu bang, bất cứ cái tiểu bang nào nó có nhiều cái luật, mà trong những cái luật đó là khi mà nói đến mà state law đó thì phải nói là nó broad, tức là nó rộng rãi lắm, nó không có một cái gì nó chính xác cả. Ok, trong cái vấn đề mà gọi là tài sản của mình hay là cái đời sống mình, và đặc biệt đó là cái di chúc của mình đó. Ok, thì theo cái luật của tiểu bang ở Illinois đó, nó không có gì rõ ràng cả. Đó là cái điều bất lợi cho mình. Cho nên mình phải cần có cái estate law, mình phải cần có power attorney, và mình phải rõ ràng mình phải có cái di chúc cũng như là cái nó gọi là cái will, cái trust cũng như là cái power attorney. Tại vì mình không muốn là cái số tiền hay tài sản của mình nó đi về đâu. Where does this go? Ok, nó đi về đâu và nó đi lúc nào. Cho nên mình phải có những cái hồ sơ và mình phải có luật sư, người ta biết, người ta viết rất là rõ ràng và chính xác những cái điều mà mình wish, tức là những cái điều mình muốn, để khi mà mình nằm xuống hay là mình chưa có chết thì trong cái will của mình hay là cái trust của mình đó là chắc chắn là nó sẽ làm đúng theo cái ý nguyện của mình. Chứ còn nếu mà mình chờ cho đến mà ra gọi là khi mà mình nằm xuống hay là mình không quyết định được hay là mình đã chết rồi đó, thì cái tài sản nó con cái hay là bất cứ người nào người ta có thể thưa tụng kiện mình đó, lúc đó mình không làm được gì cả. Mà cái luật của tiểu bang nó không có rõ, cho nên mình cần phải làm rõ trước khi mình chết. Yes, thank you. Yes. Yeah. And Bree, I think you'd be able to explain this well to people too, that even if they don't want to get into a complicated trust, just simply having a basic will, having a basic power of attorney, these are things that are not expensive for people to hire you to do, can save so much headache in the long run, right? That's correct. So if you can have a very basic will, it's very affordable, and it allows you to give, again, that direction. You get to set the path for your things, to whom you want and when you want, again, in the amounts that you want. And when you do that, you then can
you get to control the route of probate if you do a will. Right. Otherwise, what would happen is you go through probate intestate. And what that means is if you don't have a will and Right. you don't give that direction, Yes. then again it goes to state law. Right. And it's going to go only in that direction. And the other problem with that is it is extremely timely. It can Yes. take a very long time for the courts to figure out what you have and then to make sure that they go through the state law direction. And it can also be additionally costly. Vâng, thank you. Câu hỏi luật sư Mai vừa đưa ra nó cũng rất là quan trọng, đó là nếu mà mình tránh cái tình trạng mà là mình phải ra ở ngoài tòa mình tranh cãi thì nó có cái basic will, thì mình nên làm cái basic will của mình, tránh những cái vấn đề mà complicated, tức là nhiều, nó lộn xộn trong đó. Vậy là quý vị phải hiểu là khi mà mình không có những cái điều kiện này đó mà mình phải tranh cãi, nó gọi là probate, thì cái đó mình không ai muốn cả, là mình phải ra ngoài tòa. Tại vì sao? Tòa nó sẽ xử là nó theo cái state law, cho nên nó không có theo cái will của mình, tức là cái wish của mình. Nếu mà cái wish của mình là mình cho ai, whom, where and when. Ok, là whom đó là cái người mà mình cho. Ok, where là khi nào và mình lúc nào mình cho, thì mình phải có những cái văn bản là cái will hay là cái trust đó, mà cái basic thôi, mình chỉ cần cái căn bản thôi. Thì cái basic tức là cái căn bản, thì mình sẽ tránh được những cái vấn đề gọi là rắc rối. Về sau, tại vì mình sống trong xã hội Hoa Kỳ này, ai cũng có nhà, ai cũng có xe, ai cũng có property, bank account, thì tất cả những cái đó là mình phải có một cái power attorney. Khi mà mình nằm xuống mình bệnh thì những người đó mình chỉ cần làm cái basic, một cái bình thường thôi, cái căn bản thôi, thì mình tránh được cái vấn đề mà mình phải ra tòa xong rồi mình phải theo cái state law. Thì những cái điều kiện đó nó sẽ giúp cho mình giải quyết về sau, khi mà mình không còn có cái sức để mà mình kiểm soát tất cả cái vấn đề mà tài sản của mình. Yes, thank you. So in Illinois, we were just talking about if you die without a will or a trust, what happens in Illinois, and if you can give some of the viewers examples so they have a concrete example of what would happen in the situation, and then I think it'll also explain the importance of why you need to do this before you pass away. So in Illinois, if you die without a will or a trust, what specifically happens? Yeah, so if you die in Illinois without a will or a trust, essentially without an estate plan, you are said to have died. The legal term is intestate. Yes. What that then means is that the state law is going to govern how your estate is distributed. Oh. And it's quite a process, unfortunately. Yes. So the court has to go through a process to figure out, okay, what is your estate? Whereas in a will, you can put, you have it outlined, right? That would expedite it. That would make it faster. Right. They also have to open up a period of time that would allow for creditors Right. to make a claim to your estate if they have one, if they have a right to it. And that period of time can be much longer Right. under this, without a will or without having an attorney working you through probate. It would then, obviously, they would then distribute your estate according to state law. So again, if you had other entities that you were hoping to give your estate to, that won't happen necessarily. It's going to just be specifically under the Illinois Probate Act. And so the two things that are really important to know that I think people don't realize is if you go under probate intestate, so without a will or a trust, Right. the length of time it takes to get through that process is long. Wow. And it can be very detrimental. It can take a very long time for your estate to get distributed. Additionally, then, it's costly. So you have to pay for essentially that court process. You have to pay for all of those pieces, and that Okay. comes out of the estate. And so those are the pieces that I think a lot of us hope to avoid, and we hope to avoid that long time frame and those Right. costs. Yes. Okay. And Thank what you. a terrible time too to you're dealing with Yes. where Right. someone passes away. That's There's exactly right. their personal belongings, their personal effects, and then all of a sudden you have the state stepping in, and it's exactly one right. more massive headache that draws something out during such an awful time to begin with. Yes. That it makes so much sense to just even hire you to just have a basic will. That's right. Okay. All right, thank you. Câu hỏi của luật sư Mai vừa đưa ra đó là ở tại Illinois State, tiểu bang Illinois,
thì cái luật nên thế nào nếu mà mình không có cái will of trust trước khi mà mình chết mà mình không có thì cái chuyện gì nó sẽ xảy ra, nó rất quan trọng. Ok, quý vị phải hiểu là cô luật sư Quyền vừa trả lời cho chúng ta biết thứ nhất là cái tài sản mình không muốn chính phủ người ta state mà nó govern, tức là nó kiểm soát. Tài sản của mình là của mình không muốn government là govern, tức là người ta kiểm soát cái tài sản của mình. Quý vị nhớ cái điều đó. Đó là lý do mình phải có cái will of trust, và đặc biệt là mình phải tìm cái người luật sư người ta hiểu rõ, người ta giỏi, người ta cho mình biết. Mặc dù là mình chỉ cần cái basic thôi, cái basic, cái căn bản thôi thì nó giúp cho mình rất là nhiều. Thứ nhất là mình không mất thời giờ, thứ hai là mình không cần phải trả nhiều cái fee khi mà mình phải ra tòa, là tại vì khi mà mình ra tòa nó gọi là probate, thì nếu mà tòa mà nó phải get involved, tức là nó khi mình chết mà mình có nhiều tài sản mà mình không có cái will of trust thì tòa bắt đầu người ta sẽ cho những cái creditor đến xem coi mình có thiếu nợ người ta hay không, xong rồi nó phải qua một cái thời gian nó ra ngoài tòa nó tranh cãi thì mình phải trả những cái fee, mình phải ra cái court process là mình phải trả cái tiền đó. Cái thứ hai là nó sẽ mất rất là nhiều thời gian mà mình không biết là cái tiền tài sản của mình đi về đâu. Cho nên luật sư Mai nhấn mạnh lại một điều đó là sao, là mình cần phải có chỉ cần cái basic thôi, cái căn bản thôi, thì nó sẽ giúp cho mình, thứ nhất mình safe, thứ hai mình biết là tài sản của mình đã đi về đâu, mình control cái tài sản sau khi mình chết mà mình không có bị lệ thuộc vào cái luật của tiểu bang, đó là Illinois State. Tại vì cái luật của tiểu bang nó không có gì rõ ràng và tất cả những cái gì đó nó chỉ cái căn bản, và mình phải nhờ nhiều luật sư để giải thích đó, thì mình mất thời giờ và mình chỉ tốn tiền mà thôi. Vâng, nếu mà quý vị nào mà cần biết nhiều thêm những cái thông tin đó thì có thể liên lạc với lại luật sư Priya, thì cô sẽ cho tất cả quý vị biết nhiều cái chi tiết hơn. Thank you. Just to reiterate or to maybe put emphasis on a point that I think Mike brilliantly pointed out, a lot of times people, when they think about estate planning, one of the big mechanisms, a part of it, or one of the big, I should say, reasons for it is they're trying to lessen the burden onto those who are left dealing with after they pass, right? And so if you have a plan, those who are handling your death have a lot less of a burden to carry on through the courts and things like that. And so this is a really big piece that oftentimes people say, okay, I'm going to make my plan so that way I don't pass this burden on to my family to figure out for sometimes years on end. Right, so you're not necessarily, do it for yourself, but even if you're not doing it for yourself, do it for everyone else around you. It's often for your family or for whoever is going to take this on. Yeah, you're simplifying it and lessening the burden. And again, at a time that is usually, can be a very sad time. And so to lessen that burden in that time can be a really nice gift to give. Yes, okay, thank you. Cô luật sư Brian vừa thêm cho chúng ta một cái lý do mà tại sao mình phải cần có cái basic will of trust. Thứ nhất đó là khi mà mình nằm xuống thì những cái người thân của mình, ví dụ con cháu của mình, những người thân anh chị em trong gia đình, mình không có muốn người ta bị cái burden, tức là cái gánh nặng mà mình phải chia tài sản. Tại vì nếu mà đã có cái will hay là cái trust xong rồi đó, mặc dù là cái basic thì người ta đã biết cái cách chia cho ai cho nó dễ dàng. Còn nếu mà mình không có, sao mình chết rồi mình còn để một cái đống khó khăn, một cái sự khó khăn cho anh chị em hay là con cháu rồi chia nhau. Ok, xong rồi lúc đó người ta không biết người ta chia như thế nào, và nếu mà người ta cần phải đi ra tòa hay là để người ta mướn luật sư hay là người ta theo gọi là cái chỉ thị mà của liên bang đó, của tiểu bang đó, thì mình rất là nhức đầu. Tại vì theo những cái luật đó mình không biết là người ta sẽ phân chia như thế nào, và khi mà người ta phân chia mà không đúng, đó là cái điều thất lợi của mình. Cho nên tất cả quý vị phải hiểu cái burden là mình tránh cái chuyện đó. Cái thứ hai là cái timely mà để mình ra ngoài tòa, cái probate, chuyện đó không ai muốn làm cả. Mình không muốn tranh cãi, mình đã lost hay là mình đã mất đi những người thân mình là một cái điều buồn. Bây giờ mình phải lo cái chuyện tranh cãi nữa thì nó không có hợp lý. Đó là cái lý do mà tại sao mình cần phải có cái basic will and trust. Yes, thank you. We'll take a short break. We're coming back. Chúng tôi sẽ trở lại sau một số thông tin mà xin mời tất cả quý vị giữ làn sóng của hệ thống truyền hình THêM. Xin chân thành cảm ơn. Chào quý vị, tổ hợp luật sư ARET là một tổ hợp luật sư có trên 1.000 đánh giá 5 sao. Tổ hợp luật sư có rất nhiều luật sư kinh nghiệm chuyên lo về nhiều lĩnh vực khác nhau. Trong đó, chúng tôi có luật sư chuyên lo về thương tích gây ra bởi tai nạn xe cộ, bị thương tích tại nơi làm việc hoặc trong siêu thị,
người thân bị ngược đãi trong nhà dưỡng lão, sơ suất trong y khoa hoặc thương tích bị thú nuôi tấn công, các vấn đề quấy rối đòi nợ, vấn đề bị sai sót trong điểm báo cáo tín dụng của quý vị. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có luật sư chuyên lo về các vấn đề hình sự, phạm pháp, DUI, lái xe bị phạt tích kịch, luật sư chuyên về gia đình, ly dị, công chứng, di sản, thừa kế tài sản, thiết lập di chúc, luật sư về mua bán nhà cửa hoặc mua bán tiệm nail, mua bán cơ sở thương mại, tranh chấp kiện tụng cơ sở thương mại. Luật sư về khai phá sản sẽ giúp quý vị nếu quý vị không còn khả năng trả nợ và muốn làm lại từ đầu. Luật sư về di trú, bảo lãnh thân nhân sang Mỹ, du lịch, du học, EB3, EB5 và các vấn đề thẻ xanh, thi quốc tịch. Nếu quý vị cần giúp đỡ, xin vui lòng liên lạc với Ngọc, số điện thoại là 773 906 9999, 773 906 9999. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Bích Liễu xin chào quý vị khán giả của đài VSAM 1040 Chicago. Xin cảm ơn quý vị luôn cùng đồng hành và ủng hộ đài trong suốt thời gian qua. Để tiện cho quý vị cập nhật những chương trình tin tức mới nhất và những nội dung giải trí hàng ngày của đài, Bích Liễu sẽ hướng dẫn quý vị cách tải app của đài VSAM 1040 Chicago. Bước thứ nhất, mở phần ứng dụng App Store và nhập vào ô tìm kiếm với từ khóa VSAM 1040 Chicago. Bước thứ hai, chọn tải app VSAM 1040 Chicago, sau đó chọn tải xuống. Quý vị có thể tải trên iPhone, iPad, laptop, Android và trên Smart TV. Sau khi app được tải và cài đặt hoàn tất, quý vị có thể xem nhiều thể loại phim trong và ngoài nước, được phụ đề và thuyết minh bằng tiếng Việt, và nghe các thể loại nhạc trẻ và trữ tình trên radio. Hoặc quý vị có thể truy cập vào website để xem tin tức thời sự trong nước và ngoài nước mỗi ngày của đài. Quý vị cũng có thể truy cập vào trang nhà Facebook của đài, like và share cho người thân và bạn bè của mình. Tất cả đều có trong app VSAM 1040 Chicago. Một lần nữa, đài chúng tôi xin cảm ơn quý vị luôn quan tâm và luôn theo dõi chương trình của đài VSAM 1040 Chicago. Xin chúc quý vị thật nhiều sức khỏe và thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Vâng, xin trở lại với chương trình talk show về lo luật và đời sống. Và đặc biệt hôm nay có hai luật sư, một luật sư đó là Acres Law Firm và một luật sư đó là THêM Law, right? Thank you very much for stay tuned with us. Chúng tôi xin trở lại với phần 2 của luật và đời sống. Please, Mike. Sure. So I think most of the viewers are probably wondering, how much does this cost? So if we can talk about what you charge for an initial consultation, what it costs to do a will, what it costs to do a trust, and then the power of attorney documents, and if we can go step by step so the viewers understand what they're getting. We've explained why it's so important. Yes. So now let's talk about the cost. Absolutely. So our will and trust documents are comprehensive. They do include the power of attorney documents that we talked about earlier. Yes. You can do that separately, but I just want to make sure that people know that if you do a will or if you do a trust, all of that is encompassed within them. Yeah. So we have a $150 consultation fee, which Yes. will be applied to any of those, whichever you choose to do. If you do Right. a will or a trust or simple power of attorney, that will be applied in there. So essentially it's deducted from those things. Right. The reason we have that consultation is because usually it will be about a half hour. We're going to go through and talk through what your needs are and make sure we have the right tools. Right. Okay. Vâng, luật sư Mai vừa đưa ra câu hỏi mà chúng ta tất cả mọi người cần phải biết, đó là cái cost, mình phải trả bao nhiêu. Luật sư Quyền vừa trả lời đó là cái consultation đó, tức là cái tiền mà mình phỏng vấn đầu tiên đó, mình nói chuyện đầu tiên là nửa tiếng đồng hồ, thì cô ta sẽ trả 150 triệu đồng, chỉ có 150 triệu đồng thôi, nửa tiếng đồng hồ. Thì nếu mà quý vị nào có bất cứ cái câu hỏi nào thì sẽ được luật sư trả lời một cách rõ ràng, chính đáng. Tại sao mình phải cần có cái fill, cái trust, cái will, cái trust và cái power attorney. Và thứ hai đó là cái tiền này mình được credit back. Nếu mà quý vị mà làm cái trust và cái will đó thì nó sẽ cộng vô chung với lại cái tiền làm cái will, thì mình không có mất 150 triệu đồng đó. Và cái thứ hai đó là khi mà mình làm cái will trust thì nó từ 2.750 triệu đồng.
hay cho đến là 3.500, tùy theo cái trường hợp của mình, nó nhiều nó ít, nó như thế nào, nó đơn giản, nó basic hay là nó complicated. Thì cái tiền đó nó rất là phải nói đó là cái số tiền rất là chuẩn, nó không có quá mắc đối với lại một cái will hay một cái trust. Tại vì trong đó người ta sẽ mất rất nhiều thời gian để người ta define những cái nào của mình và mình chia nó như thế nào. Tại vì cái estate planning nó rất là phức tạp ở trong đó. Nếu mà quý vị có nhiều tài sản, nếu mà quý vị có ví dụ như là một vài cái tiệm nail hay là tiệm ăn, tiệm gì đó, thì nó phải chia ra cho đồng đều. Quý vị có nhiều con nó khác, quý vị có nhiều tài sản nó khác, quý vị nhiều account công ăn nó khác. Cho nên những cái đó là luật sư người ta phải nhìn vô hết tất cả đó, người ta sẽ so sánh gọi là cái state law với lại những cái điều mà quý vị cần phải làm, quý vị muốn làm, và nó sẽ được làm nếu mà quý vị đã thực hiện gọi là cái state law đó. Và nếu mà quý vị có thể biết thêm ở trong này nói là sao, cái will là từ 800 cho tới 1.000, và nếu mà gọi là mình làm cái trust đó thì nó mắc hơn là 2.000 cho tới 3.500 nha. Nếu mà quý vị cần biết tìm hiểu thêm đó thì chúng tôi sẽ trả lời chính xác cho tất cả quý vị biết như vậy. Yes, thank you. Please, Mike. And did you, forgive me, you went through both the cost of a will and a trust? Yes, Okay. I just mentioned about, the wills is 800 up to Sure. 1,000, and the trust are between, 2,700 up to 3,500. Do you want me to explain the difference in those? Or Oh, sure, yes. Is that okay? Yes, Okay. sure. All right, so the will, as mentioned, is between 800 and 1,000. And again, that covers all of those, the power of attorney documents. There's also additional documents that go along with the power of attorney documents, like a HIPAA authorization, just the forms that you need to ensure that you can make those decisions during life if you're incapacitated, as well as your direction for afterlife. Right. Do you want to do that? And then Mình muốn làm cái gì thì trong cái will đó nó simple, nó đơn giản, thì người ta sẽ chart mình như vậy. Thì mình, cái người mà gọi là power attorney nó cũng including trong đó, thì cái tiền đó người ta trả chung, thì cái người đó có thể quyết định cho mình những cái điều mà mình muốn rất là căn bản. Đó nó gọi là cái will, thì người ta trả mình 800 cho tới 1.000. Please, next one. the trust then, as you noted, is the 2,750 to 3,500. It is more expensive because it's a different process. So it's going to be one, drafting the trust, which is similar to the will, but then you're going to fund it. And oftentimes there's several more documents that go into that process. And I think we're going to get into this in just a moment, but the big difference between a will and a trust and sort of the rationale, as to use one or the other, is that the trust avoids probate. Okay. All right, thank you. Cái danh từ mà probate đó, tất cả quý vị nhiều khi chưa bao giờ nghe. Vâng, thì cái probate là cái gì? Tức là mình đưa ra tòa tụng kiện. Thì cái trust nó khác với lại cái will nó khác biệt nhiều lắm. Ok, thứ nhất là sao? Trong cái thừa kế đó, cái trust là cái thừa kế. Thì trong cái thừa kế đó, nếu mà mình có công ty hay là mình có cơ sở thương mại đi cái đó, thì mình phải rõ ràng, đầu tiên là mình phải có cái first trust. Cái trap là cái đầu tiên, mình được coi như là cái nháp. Thì bây giờ mình biên thảo trong đó mình có bao nhiêu, mình sẽ chia cho bao nhiêu người, và những cái business đó nó tiếp tục, chứ không phải là nó chia hết cho nó. Còn cái will mình có cái nhà, chia cho cái nhà. Còn nếu mà mình có cái business thì trong mà cái thừa kế là cái người nào sẽ run cái business của mình. Nếu mình có 3 cái business thì mình phải có 3 người, hay là mình cho một người run. Đó là cái trust, nó là như vậy. Cái thứ hai là sao, trong đó nó có cái phân, tức là cái tiền. Cái tiền đó nó tiếp tục chứ không phải là nó chấm dứt, cho nên cái trust nó khác biệt. Đó là lý do mà tại sao nó mắc hơn, tại sao nó từ 2,750 up to 3,500, gọi là từ 2.700 cho tới 3.500, có thể hơn. Ok, thì mình phải hiểu là sao, cái trust là để mình tránh cái probate, avoid cái probate, là khi mình có cái trust rồi đó là mình không có cần phải tranh tụng gì ở ngoài tòa. Đó là cái quan trọng nhất mà quý vị cần phải biết. Nếu mình có nhiều tài sản và mình có cái business, mình muốn, ví dụ như mình có 3 tiệm, con trai của mình lớn, nó run cái tiệm thứ nhất, con trai thứ nhì run tiệm thứ nhì, con thứ ba, thì những cái chuyện đó nó có cái tiền ở trong và nó tiếp tục, thì mình không muốn gọi là nó có cái sự thay đổi cả, thì mình mới làm cái trust. Và cái trust đó là mình tránh cái vấn đề mà ra tòa tụng kiện. Khi mà quý vị có cái trust là cứ thế mà làm, không có một người nào tranh cãi cái gì cả. Đó là cái trust. Vâng. Yes.
Thank you. So we've talked a lot about probate today. So let's explain what is probate and how do you avoid it in Illinois? Yes. Okay. So probate is that court process where the court is going to oversee the distribution of your assets. Now, we did talk about if you die intestate, that process is much longer than if you have a will and you give that direction in order to that process. So you should know if you do have a will, you're going to go through probate, which is that court supervision of the distribution. Yes. Okay, thank you. Từ nãy giờ quý vị nghe cái danh từ mà probate thì luật sư Mai vừa đặt cái câu hỏi. Cái probate là cái gì? Mình phải hiểu được cái probate. Cái probate đó là mình phải ra ngoài tòa và tòa án ông sẽ coi theo cái will cũng như là cái trust của mình đó. Mình phải phân chia như thế nào, cái distribution tức là mình phân chia nó rõ ràng, giống như hồi nãy mà anh Chris vừa trình bày. Nếu mà quý vị có nhiều cái business thì bây giờ mình phân chia làm sao, mình có nhiều con mình phân chia làm sao thì mình tránh cái vấn đề, mình avoid cái vấn đề phải ra tòa để phân chia. Thứ nhất là cái timely, thời gian của mình. Thứ hai nghĩa là sao mình phải trả cái court fee là rồi cái biết bao nhiêu gọi là những cái tiền phí khác, thì mình phải tránh được những cái tiền đó, tránh được những cái sự khó khăn đó thì mình cần phải có cái trust. Là tại vì cái probate khi mà mình đưa ra tòa đó, mình có cái will mà bình thường đó mà mình có nhiều tài sản mà mình không có distribute rõ ràng ở trong cái văn bản của mình đó, thì mình phải ra probate. Thì khi mình ra probate, thứ nhất mất thời gian, thứ hai là mình phải tranh tụng, thứ ba là mình tốn tiền rất là nhiều. Cho nên quý vị phải hiểu rõ cái probate nó là cái gì. Muốn avoid cái probate là quý vị cần phải có cái trust. Đó là cái điều quan trọng nhất. Yes. And then, so if you want to avoid that process, that court process of probate, then you would want to go with the mechanism of a trust. Yes. Or a trust with a will, which we'll get into. But trust is the key. Right. The reason is a trust is a mechanism that is essentially going to own all of your assets. Yes. And so that when you pass, that trust is still alive owning those assets. And so it does not have to go to probate. The instructions for the trust just kick in. Yes. Okay. Vâng. Cô luật sư Brian vừa nhấn mạnh một lần nữa về cái vấn đề cái probate, giống như anh Chris vừa giải thích đó. Okay. Là để mà tránh cái vấn đề mà mình phải tranh tụng ở ngoài tòa, mất thời giờ mà mình không đi về đâu á, thì mình phải có cái trust. Cái will trust nó gần giống nhau nhưng mà cái trust đó thì nó rõ ràng hơn và nó rất là quan trọng, là tại vì khi mà quý vị có cái trust rồi đó thì cái trust nó tiếp tục nó sống chứ không phải là nó chấm dứt tại đó. Nó tiếp tục. Là nếu mà quý vị mà có những công xưởng hãng rồi này kia nọ thì con cháu mình về sau nó như thế nào, chứ không phải là ok sau khi mình chết rồi đó là cái tài sản đó mình không biết ai giữ, hay là cái anh chàng con trưởng con cả muốn làm gì làm. Tại vì trong cái trust đó nó define, nó viết rất là rõ. Và khi mà mình ra, nếu mà mình không có cái trust đó, mình phải ra tòa đó thì cái thời gian nó kéo dài rất là lâu mà lại rất là nhức đầu, mà quý vị không thể nào mà kiểm soát được cái chuyện gì xảy ra. Tại vì nó còn có cái state law, nó phân chia khi mà nó ra ngoài probate, nó phải so sánh như cái state law với lại cái trust đó, với lại cái will của mình. Cho nên mình có cái will the best mà hay nhất đó là luật sư Brian vừa nói là sao, là mình phải có cái will và cái trust thì nó chắc ăn hơn. Đó là cái will mình cho ai, cái wish của mình là như vậy. Nhưng mà có cái trust là nó là cái living, nó tiếp tục, nó giải quyết tất cả mọi vấn đề cho mình không có người nào mà su hay thư kỳ gì cả, cứ cái trust nó sẽ sống mãi. Yes, thank you. What are three of the most important things someone should consider when they're thinking about estate planning? Yeah, so there's a number of things to consider. I like to think number one is plan backwards. Yeah. So what do you need right now? And then if you want to think sort of in increments, what do you want long term? But generally, most people will say, okay, at the very least, I need to make sure that I am covered if something happens to me, right? So those power of attorney documents we talked about, just making sure that your medical wishes are fulfilled in the way that you want. On a bigger scale, if you're looking at a place where you want to protect your assets and give direction to them, and you want to do that now, then you can do that now. I mean, I think the first step is just where are you right now, and let's plan backwards from where you want to be. Right. Vâng, câu hỏi của luật sư Mai đưa ra rất hay, là mình
ba cái điều mà mình cần phải nhìn thấy đó, với lại mình cần phải lo trước cái vấn đề mà estate planning. Again, một lần nữa cái vấn đề mà estate planning đó, khi mà mình nghe cái chữ mà estate mình phải hiểu nó là cái gì. Tức là mình phải nghĩ đến cái tài sản của mình cần phải có cái luật để bảo vệ cho mình, đó là cái will của trust, và mình phải có cái power attorney. Thì cô Brian vừa nói là mình phải nhìn back, mình phải coi trở lại phải là cái end goal của mình là cái gì. Ok, mình muốn làm cái điều gì để mình tránh những cái sự mà là lo âu trong cái tương lai. Mình không biết là cái tài sản mình nó đi về đâu, hay là nó sẽ phân chia như thế nào. Đó là mình cần phải chú ý đến, gọi là cái estate planning. Thì cái điều đó là một trong những cái điều quan trọng. Yes. And just to add to that, so if Yes. you have a family, or perhaps if you're a bit older or have medical complications, Yes. those might be some things that might make you think a little bit, okay, let's get a plan, in place, Yes. so that again, I'm not leaving that burden or giving added challenge to Right. those who are left. Right. Yes. Cô luật sư Brian vừa nói thêm đó là trong cái đời sống của mình đó, nhiều khi đó mình không có biết là khi nào mình bệnh. Thì khi mà mình bệnh đó thì mình không có muốn những cái người mà thân nhân của mình gọi là cái gánh nặng, thì mình đã nói trước, mình đã làm trước những cái chuyện đó. Thì đó, trong cái vấn đề mà estate planning nó sẽ giúp cho mình rất là nhiều ngay bây giờ, chứ không phải mình chờ cho tới khi nào mình bệnh hay là mình chết. Ok, thì cái vấn đề mà cái estate planning tức là về cái di chúc cũng như là cái trust đó, thì mình phải nghĩ bây giờ, mặc dù là nó không có quan trọng, mình vẫn còn sống, nhưng mà mình phải nghĩ xa để mình có những cái điều kiện đó trước khi mà những cái chuyện gì xảy ra mình không biết được, thì nó sẽ giúp cho mình rất là nhiều. Mình không có phải là lo những cái burden cho những cái người thân nhân của mình. Ví dụ như bây giờ mình nằm nhà thương, bây giờ có thể là mình phải cần những cái máy để mình hít thở, mình sống, mà nhiều khi mình thấy đau khổ quá, mình có cái will, mình có cái wish là thà mình chết thì mình chết, chứ mình không muốn có cái sự đau khổ kéo dài từ năm này qua năm nọ. Thì cái người nào sẽ quyết định những cái chuyện đó, thì cái đó gọi là estate planning mà mình cần phải có. Yes, thanks. Go ahead. I was going to say, when you meet with clients for the first time, what are some top questions that you ask them? And if viewers are watching, what would you want them to prepare for that first meeting? Yeah, so we just like to get an understanding of your current situation, and they're all correct. It doesn't matter if you're at the very beginning and you're single, or you have a family and maybe even grandchildren and great-grandchildren. You could have no property or very little property or a lot. We just want to get a sense of where you're at, and then we also want to get a sense of your goals. Again, what are you planning backwards from? What do you want for your loved ones when you pass? And what will that process look like? So those are the initial, just gaining that sense of where you're at right now, and then also where you're hoping to be. Right. Yeah. Thank you. Vâng, luật sư Mai vừa đưa ra một câu hỏi rất là hay, đó là khi mà mình gặp luật sư để mình muốn biết về cái vấn đề mà cái will hay trust, thì những cái câu hỏi nào đầu tiên là mình phải hỏi. Thì cô luật sư Brian vừa trả lời sao. Thứ nhất là mình single hay là mình married, rồi cái thứ hai nữa là sao, cái goal của mình là gì, rồi cái plan backward của mình là cái gì. Thì những cái câu hỏi rất là bình thường. Thì đầu tiên là mình phải cần có, thí dụ mình có nhiều tài sản, nó là vấn đề mà mình cần phải lo. Còn mình có ít tài sản, mình cũng cần phải có cái planning. Cái plan nó rất là quan trọng, mình phải plan trước. Tại vì mình không muốn những cái chuyện gì là nó xảy ra bất thình lình. Ok, nếu mà mình single, mình có cái nhà hay là mình có cái xe hay là mình có 10.000 trong account, nó không có to. Mà nếu mà mình married, mình có gia đình, thì mình cần phải làm gì cho con mình trong tương lai. Còn nếu mà mình là cái người tài giỏi, nếu mà mình có những cái tiệm gọi là small business chẳng hạn đó thì cái đó là cái tài sản của mình phải plan. Nếu mình không plan, chuyện gì xảy ra con mình không hưởng, mà vợ mình cũng không hưởng được, thì đó là những cái chuyện mà mình phải đặt ra những cái câu hỏi đó. Mình phải làm cái gì, bất cứ mình trong cái situation nào, bất cứ hoàn cảnh nào, mình cần phải có. Cho nên quý vị có thể gọi thẳng cho luật sư Brian để mình có thể tìm hiểu nhiều thêm những cái điều mà mình cần phải làm lúc đầu. Yes, thank you. And if I may add, in that conversation, and this is also just something to be mindful of, we do want to get your thoughts on probate. Are you okay with it? If you're okay with probate, then going through the process of a will would be the way to go, if that will streamline or quicken the probate process. Okay. For those who want to avoid it completely, then we would go through the route of a trust, and we would talk about how to do that effectively.
So that's just another piece we would ask about, just your comfortability with probate. Right. Okay. Yes. Luật sư Brian vừa cho mình thêm một cái điều nữa rất là hay, cái vấn đề cái probate, tức là mình phải ra tòa. Nhưng mà có nhiều quý vị đó, người ta cũng chưa có xác định rõ là mình nên go với là cái will hay là cái trust. Thì mình có thể bắt đầu mình vô mình làm cái will trước. Thì trong cái will đó mình cũng đã có một cái guideline, tức là những cái điều khoản mà mình muốn, cái wish của mình muốn. Thì nếu mà cần phải ra ngoài cái probate đó thì nó cũng dễ dàng chứ nó không có khó. Tuy nhiên nếu mà mình chắc ăn hơn á, là mình nên đi với lại cái trust. Cái will và lại trust nó gần giống nhau nhưng mà nó khác nhau rất nhiều. Tại vì một cái là di chúc, tức là cái wish của mình. Còn cái trust đó, nó là cái thừa kế. Thì khi mà cái thừa kế là mình phải có nhiều cái tài sản và mình muốn không đi vô trong cái probate, mình muốn tránh cái probate thì mình phải đi vô trong cái thừa kế. Thì cái thừa kế nó là cái trust. Là tại vì khi mà mình đã viết cái người nào thừa kế rồi đó, thì cái người đó người ta sẽ làm đúng như vậy. Mình có thể có nhiều cái thừa kế cho nhiều người khác nhau. But, yes, the time is almost up right now. Okay, we have a few more minutes. Please go for the last question. Sure. So the last question today is, hopefully after watching the show, people come to you, they do what they should be doing for estate planning. And once that's done, and someone either has a will, a trust, they've got their power of attorney, all of the documents in place, are they done for life, or are these things that you want to update? And if so, what milestone would happen where you would think to yourself, maybe I should update my estate documents? Yes. So the short answer is these are going to be updated over time. They are not a one and done kind of a thing. Okay. I think sometimes people think, oh, we got our will done, we're done. Yes. That is not the case. No, right. And that's also not the case with a Right. trust. I can elaborate. Okay. So essentially, as your life changes, your will and or your trust should change as well. Have you moved? Do you have new property? Right. Have you had children or do you have more children? Are there new individuals that you want to add into your estate plan? So all of those big life changes should be incorporated into your documents. Yes. It doesn't have to be every year, but certainly when those milestones happen, Right. that's a really good time to come back to update them and just make sure that they are all encompassing of your estate. Right. Or if someone gets divorced, they get remarried. Those Okay. are, Absolutely. I would imagine that would be a time where you need to update Absolutely. things. And certainly, and if you have a blended family, Right. right? You maybe married somebody that has children, you have children, how do you want to go about your assets and Right. the distribution? Absolutely. All those life changes Right. you want to encapsulate in those documents. Right. Okay. Thank you. Vâng, câu hỏi cuối cùng đó là luật sư May đưa ra một cái câu hỏi rất là hay, đó là khi mà mình có cái will, cái trust xong rồi đó có phải là mình xong là cái phần là để mình protect, mình bảo vệ cái cuộc đời của mình và cái property không, hay là mình có cần phải update, tức là mình phải thay đổi? Thì luật sư Brian vừa trả lời đó. Thứ nhất là cái estate planning nó rất là hay, nó có cái will, trust và power attorney. Thì trong ba cái này đó là sao nó giúp cho mình rất là nhiều khi mà mình còn sống. Tại vì mỗi một ngày đó cái thời gian nó thay đổi. Bữa nay mình marry, bữa nay mình single, mai mình marry, xong rồi bắt đầu có thể mình go to cái divorce, xong rồi bắt đầu mình tiếp tục mình remarry, tức là mình độc thân, mình lập gia đình, mình có con, xong mình ly dị, xong rồi mình lại có con. Hoặc là mình có thể là hôm nay mình ít tiền, ngày mai mình nhiều tiền. Hoặc là một cái quan trọng nhất đó là cái tài sản của mình đó, khi mà mình chết mình muốn mình để cho ai và mình để như thế nào. Thì mình có thể trong cái thời gian mình có thể sống 60 năm, 70 năm, 80 năm vân. Cái vấn đề là mình có quyền thay đổi, không phải là every year, nhưng mà có thể là 5 year hay là 10 year mình có quyền thay đổi. Mình thay đổi theo cái ý của mình và mình thay đổi một cách chính xác những cái gì mình có. Cho nên cái vấn đề quan trọng nhất là mình cần phải có cái estate planning, là mình phải cần có lập cái di chúc, trust, và mình phải có cái người có quyền, tức là power attorney. Thì cái người đó nếu mà người ta có, khi mà mình chết thì cái người nào thừa kế người ta biết người ta làm cái gì theo cái di chúc và cái gọi là cái ước nguyện của mình, cái wish của mình. Cho nên quý vị cần phải suy nghĩ kỹ nếu mà quý vị có tài sản. Quý vị còn trẻ hay là quý vị có nhiều tiền hay là ít tiền, mình cần suy nghĩ về cái chuyện đó. Tại vì mình không muốn cái vấn đề mà mình đi ra tranh cãi ở ngoài tòa. Và ở tại Illinois State hay là bất cứ một cái state nào nhiều cái luật nó không có rõ ràng,
thì mình phải nhờ đến luật sư để người ta giúp cho mình làm những cái chuyện đó, để mình tránh cái vấn đề mình mất tài sản cũng như là cái đời sống của mình. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình của hệ thống VSAM 1040 Chicago. Chương trình này nó sẽ giúp đỡ cho tất cả các bạn có nhiều cái kiến thức hữu ích trong cái đời sống, và đặc biệt nhất là vấn đề di chúc, cũng như là mình làm thế nào để cái cuộc sống của mình nó an toàn khi mà mình chết. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị. Yes, the time is it's up right now. Okay, we do appreciate your time and your patience to explain the estate law, and I believe we learned a lot from your expertise here. Hopefully, we have more time, and that next time we learn more something new, right? Every single day, right? Before we say goodbye, please say goodbye to your new audience. Thank you. I'm so honored to be here. Thank you so much. I appreciate the opportunity. Yeah, thanks for coming on. I'm Mike Agris again, managing partner at Agris Law Firm, Bree Dunn, here talking about estate law and helping answer all of our questions about wills and trusts. All right. Thanks so much for your coming to our program, and hopefully see you next time. Yes. Thank you. Have a good day. Trước khi chào tạm biệt anh Chris và cũng như hai luật sư Mike và Brian, xin kính chúc tất cả quý vị được một ngày bình an hạnh phúc và thành công được nhiều trên mọi lĩnh vực. Anh Chris trân trọng kính chào. Goodbye.